Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Vậy là anime Black Clover đã bước dần vào mạch truyện chính khi nhóm Asta bắt đầu quá trình luyện tập ở Heart. Có rất nhiều điều thú vị đã được bổ sung trong anime khi hệ thống ngũ linh đã lộ diện hoàn toàn. Bên cạnh đó chúng ta cũng biết được một vài thông tin khá thú vị về quá trình luyện tập của Yami, về nơi đã biến đoàn trưởng của chúng ta trở thành phiên bản quái vật sau time skip. Bên cạnh những diễn biến vô cùng thú vị của anime thì manga Black Clover cũng đang gay cấn hơn bao giờ hết. Tuần này là mảnh đất độc diễn của Mereoleona, đánh dấu sự trở lại đầy mạnh mẽ sau time skip của cựu đoàn trưởng Hồng Liên Sư Tử. 275 có vẻ là một chương khá nhàm chán, nhưng trong mắt chúng tớ, nó là một trong những chương truyện đáng nhớ nhất của Black Clover. Tại sao lại như vậy? Hãy cùng nhau khám phá nhé anh em! Nhắc lại một chút về diễn biến trong những chương trước, dù thiếu vắng Asta nhưng dưới sự chỉ đạo của Nuts, nhóm chiến binh Clover vẫn thẳng tiến đến Space và nhanh chóng thực hiện kế hoạch giải cứu mà họ đã đặt ra từ đầu. Tiếp nối khung cảnh đó khởi đầu 275, dựa vào những tài liệu từng được thấy trên bàn làm việc của Dante, Nuts mô tả chi tiết hơn về kế hoạch Quilefort. Theo đó nó được triệu hồi thông qua một pháp trận vận hành bởi 4 điểm. 3 trên 4 điểm này do Hắc Tam trấn giữ, tạo thành một hình tam giác với Yami và William ở trung tâm. Nuts cũng khẳng định rằng để phá hủy Quilefort sẽ có hai cách. Một là tiêu diệt ba anh em nhà Dante, và cách thứ hai nhanh gọn lẹ hơn rất nhiều là tận dụng đến triệt ma pháp của Asta. Về cơ bản, Asta hoàn toàn có thể sử dụng sát quỷ kiếm. Thanh kiếm có khả năng vô cực về kháng độc và cấm thuật để xử lý vấn đề này. Tuy nhiên, việc miễn cưỡng phá hủy pháp trận có thể khiến Yami và William phải chết, cũng như khiến cho kế hoạch ôm Libe đợi máng của Asta đổ sông đổ bể. Thế nên cách duy nhất lúc này là hiệp hội các đoàn trưởng đoàn phó phải quyết một phen sống mái với Hắc Tam. Họ chia team ra thành 3 nhóm theo 3 hướng khác nhau để tiếp cận mục tiêu. Trong trường hợp gặp các tông đồ hắc ám, để tối ưu quân số chiến đấu với Hắc Tam, mỗi nhóm sẽ cử một người ở lại giữ trần lũ tay sai. Khác với không khí núp bụi chờ đợi thời cơ trong lâu đài, thì cùng lúc đó ở bên ngoài, cuộc chiến giữa hai con quái vật của Black Clover đang diễn ra. Sau khi nhận cú đấm ngàn cân từ người phụ nữ thường được ví như sư tử Mereoleona, con ma thần vô danh vẫn hoàn toàn lành lặn. Làn da của nó cứng đến mức hỏa ma pháp của Mereo không thể gây thêm chút tổn thương nào sau khi tiếp xúc. Trong khung hình này anh em có thể thấy kích thước khổng lồ của con quái vật. Trước mặt nó là một chiến binh ngực tấn công mông phòng thủ cao 1m78, nhưng bỗng chốc thu bé lại chỉ bằng một ngón tay của nó mà thôi. Tất cả những điều đó như muốn nói lên rằng sinh vật này là thứ con người không bao giờ có thể đánh bại. Tuy nhiên đối với Mereoleona, những thử thách càng khó khăn cô càng cảm thấy thú vị. Và như mọi khi, thứ không thể thiếu trong các trận combat của anime shonen, ma pháp hồi tưởng quá khứ của nhân vật chính xuất hiện. Trong trận chiến với tộc Elf, dù đã chiến thắng đầy thuyết phục trước Veto, nhưng Mereo đã phải nếm trải cảm giác bất lực khi đòn tấn công của cô hoàn toàn vô hiệu trước Jared. Núi cao thì luôn có những ngọn núi khác cao hơn. Cô nhận ra rằng trên thế giới vẫn tồn tại những thực thể mà dù có cố gắng đến mức nào đi chăng nữa cũng không thể gây ra cho nó dù chỉ một vết xước. Trong bất cứ phương diện nào của cuộc sống, khi đối diện với thử thách, chán nản từ bỏ cũng đồng nghĩa với thất bại. Hãy lựa chọn cách khổ luyện để vượt qua nó. Đó là con đường bền vững nhất mang đến sự thành công. Trong hoàn cảnh ấy, Mereoleona đã chọn cách vượt qua tất cả. Cô lao vào khổ luyện suốt 6 tháng time skip trong một khu vực núi lửa, hòa mình vào dòng dung nham nóng chảy cho đến khi Nuts xuất hiện rủ dê về một trận chiến để phô diễn kết quả luyện tập. Vâng, bỏ qua tấm ảnh này thì ông đoàn phó của chúng ta chính là người đàn ông đầu tiên và duy nhất có diễm phúc chiêm ngưỡng body nụt đến từng cm của sư tử cái. Bất ngờ hơn là còn được sống sót đi về anh em ạ. Nhưng anh em đừng quá bất ngờ khi Nuts biết về chị Đại. Thậm chí anh ta còn có thể biết hầu hết các nhân vật trong bộ truyện vì đã theo dõi thằng Men từ thuở còn như tre ớt đến lúc tung hoành ngang dọc thiên hạ cơ mà. Ngoài ra Nuts chắc chắn biết được sức mạnh và độ máu chín của Mereo vì cô từng một mình cân 5 elf để bảo vệ Asta, và đó là lý do vì sao Nuts hoàn toàn tự tin khi để hai con quái vật của bộ truyện này gặp nhau. Quay trở về với trận chiến, hơn bao giờ hết ngay lúc này, Mereo khao khát được phô diễn thành quả luyện tập gian khổ suốt 6 tháng time skip. Nó là gì? Không phải là tâm hồn đẹp đẽ này, mà chính là khả năng tối thượng biến cơ thể mình thành một ngọn lửa của địa ngục. Trong trạng thái ấy, chúng ta có thể thấy nguồn năng lượng từ Mereo phát ra lớn đến mức nó tỏa sáng như một mặt trời, khiến lực lượng diễn viên quần chúng quân cách mạng không tin nổi vào mắt mình, và họ phải thốt lên rằng dường như chính cơ thể Mereo đã trở thành một nguồn mana. Vậy là chúng ta có thể hiểu khoảng thời gian ngâm mình trong dung nham nóng chảy là tiền đề để Chi Đại phát triển kỹ năng này. Khi kích hoạt, nó sẽ tăng cường tốc độ và sức mạnh thể chất lên đến mức Mereo có thể dễ dàng né được những đòn tấn công từ 4 tay của ma thần, hay tung một cú móc cằm khi nó hoàn toàn mất thăng bằng. Trước đây để gây tổn thương cho ma thần Lich, Lomire từng rất vất vả, thậm chí phải sử dụng đến toàn bộ ma lực
và nhận những thương tích chí mạng sau trận chiến. Thế nhưng với hỏa ngục biến thân, chỉ cần một cú đấm con quái vật tương tự như thế đã hoàn toàn gục ngã. Thực sự bất ngờ phải không anh em? Nghe có vẻ hư cấu nhưng chính xác thì với hỏa ngục biến thân, Mirio dường như đã vượt qua bức tường huyền thoại Lumire. Đó là lý do vì sao chương này và khoảnh khắc này sẽ là điểm đáng nhớ của dòng lịch sử, và trận chiến bên ngoài cung điện Space đã kết thúc ở đây. Ở khung hình cuối cùng của chương truyện, bối cảnh câu chuyện chuyển vào bên trong lâu đài Space. Đây là thời điểm sáng sớm, có nghĩa là chỉ còn chưa đến một ngày nữa Killer Force sẽ xuất hiện hoàn toàn, đồng nghĩa rằng Clover còn chừng nó thời gian để cứu Yami và William. Thế nhưng trước mặt họ lúc này là những bức tường khó vượt qua nhất, chính là Hắc Tam. Các cặp đấu đã được chia rõ ràng. Theo đó, Juno và Langris sẽ đối đầu với Zenon, Ryu cùng Charlotte sẽ đụng độ Vanica, và thật đáng kinh ngạc, Dante đã trở lại để nghênh đón bộ đôi Jack và Nux. Đây là một cách chia combat thực sự bất ngờ và thú vị của Tabata. Nó khiến chúng ta gần như không thể dự đoán được kết quả trận chiến, và nó cũng sẽ giải quyết được rất nhiều ân oán mà ít ai trong chúng ta nhận ra. Juno đã gặp lại Zenon quá sớm, và theo logic thông thường, lần này hai cây nhân vật chính của hoàng tử sẽ phát huy tác dụng và cậu sẽ báo thù thành công. Thế nhưng nếu xét về thực tế thì dù có hợp lực thế nào đi chăng nữa, tớ nghĩ rằng Juno và Langris không thể nhanh chóng tiêu diệt được Zenon, mà rất có thể phải nhờ đến sự giúp đỡ của người thứ ba để làm suy yếu hắn. Theo cảm nhận của tớ, Zenon dường như sẽ đóng vai trò quan trọng trong cốt truyện ở Arc Space lần này. Hắn tàn nhẫn, lạnh lùng, và ở thời điểm này ác ma khế ước của hắn vẫn chưa được tiết lộ danh tính. Lần xuất hiện ở biên giới Space, sau khi giao chiến với Juno, bàn tay của Zenon đã có dấu hiệu run rẩy. Thế nhưng trước đó hắn đã có trận chiến ác liệt với William. Song hành cùng Juno lần này là Langris, người đã tự tin có thể khắc chế ma pháp không gian của Zenon. Đây sẽ là cơ hội để hai thanh niên Juris hàn gắn mối quan hệ. Ngoài ra, sau khoảng thời gian hấp thụ ma lực trong cả 4 lá, rất có thể chúng ta sẽ được chứng kiến trạng thái đồng hóa tinh linh nâng cao của Juno, cũng như hình dạng mới của Bell. Nuột như Undine thì fan Juno lại tăng lên đấy nghe ạ. Đạo đức lý tưởng, thuần phong mỹ tục, lối sống văn hóa để ở đâu? Về phần Charlotte Ryu, trận đánh với Vanica rất có thể sẽ giúp đội trưởng Hoa Hồng Xanh giải đáp được thắc mắc liên quan đến lời nguyền mà gia tộc cô đã phải gánh chịu. Charlotte từng nói rằng lời nguyền đó đến từ thế giới khác, mà Maggie được xem là ác ma chuyên về chủ ẻ nguyền rủa, thế nên tỷ lệ cao là bà ta biết về câu chuyện đó. Rất có thể ám chủ trước đây hoặc người từng khế ước với Maggie đã thực hiện lời nguyền này. Để nhận định, tớ nghĩ rằng thực sự Ryu và Charlotte rất khó để chiến thắng Vanica, đặc biệt là khi sức mạnh của Maggie còn bí ẩn rất nhiều. Nhưng họ hoàn toàn có thể bào mòn thể lực của em út Hắc Tam cho đến khi Noel đến để giải quyết nốt ân oán, cũng như Chami sẽ có cơ hội tái hiện lại pha gánh tim trong trận chiến với tộc Elf trước mặt Ryu một lần nữa. Cặp đấu thứ ba là cực kỳ khó đoán. Trước đây tớ từng nhận định Jack là một pháp sư minh vực, đúng hay sai sẽ được chứng minh trong trận đánh này. Ngoài ra, là người có châm ngôn sống, Yami có gì thì tao phải có đó, nên Jack hẳn rất nóng lòng muốn đụng độ với kẻ đã bị Yami chém tơi tả. Đây chắc chắn là trận chiến máu lửa nhất của Jack từ trước đến giờ. Thế nhưng khẩu nghiệp thì sẽ hay bị nghiệp đè sau khi được Maurice chữa trị. Dante phiên bản có sẹo đã khắc hoàn toàn Dante phiên bản tấm chiếu vài lần trải ở biên giới Space trước đó. Hắn ta từng gặp khó khăn trước Yami vì Hắc Nguyệt và Key đã khắc chế hoàn toàn trọng trường ma pháp. Vì thế liệu Jack có làm được như Yami không? Theo tôi nghĩ là không thể. Còn về phần Nux, mục đích trước khi đến Space của anh ta không chỉ là tiêu diệt Hắc Tam mà còn dọn máng để Asta đến húp, và giờ cơ hội đó đã đến. Thế nên tớ nghĩ rằng Jack và Nux không thể đánh bại Dante, hoặc ít nhất là họ chỉ khiến hắn suy yếu để rồi Asta mới chính là người kết liễu. Nếu điều đó xảy ra, là một người cực kỳ coi thường Asta, Jack chắc chắn sẽ thay đổi nhận định của mình, và sự công nhận mà Nux muốn Asta nhận được sẽ trở thành hiện thực. Cũng rất thú vị phải không anh em? Ngoài ra, rất tiếc khi đội hình 3 người như ban đầu không được giữ nguyên, bởi chúng ta sẽ được chứng kiến trận chiến giữa Nogel và Zenon, Dorothy, Vanica và Fuegoleon với Dante. Chắc hẳn anh em đều thắc mắc thủy ngân và xương cốt đâu mới là thứ mạnh hơn, hay liệu trọng trường ma pháp và những ngọn lửa từ hỏa tinh linh của Fuegoleon, cái nào sẽ chiến thắng, hoặc Vanica sẽ xử lý thế nào với mộng ma pháp quá hack game của Dorothy. Vâng, một bữa tiệc combat máu lửa đã bị tạm hoãn, thậm chí là nó có thể sẽ không bao giờ xảy ra. Chương sau chắc chắn sẽ là những màn combat vô cùng ấn tượng của các đoàn trưởng. Hãy cùng nhau chờ đợi nhé anh em. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.